Sau đây tôi sẽ nhận định về trận đấu giữa Napoli và Udinese và diễn ra vào lúc mùng 7 tháng 5 trong khuôn khổ vòng 35 giải đấu Serie A 2023-24. Tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ hiện tại của cả hai đội tuyển. Về phong độ của hai đội tuyển thì lúc này Napoli đã là cựu vương của giải Serie A. Nhiệm vụ của Napoli lúc này là bằng mọi giá phải có vé dự Champions League mùa tới, khi mà Serie A và Bundesliga đều đã có 5 suất tham dự đấu trường này. Lý do là bởi Roma và Atalanta đã lọt vào bán kết Europa League, còn Fiorentina cũng xuất hiện ở vòng 4 độ mạnh nhất cúp C3 mùa này. Nói thì dễ nhưng làm thì rất khó. Napoli hiện đứng thứ 9 trên bảng xếp hạng khi chỉ có trong tay 50 điểm. Họ còn kém câu lạc bộ đang đứng thứ 5 là Roma đúng 9 điểm, và phía trước hai đội vẫn còn 4 trận chơi đá. Nhưng trước khi hy vọng Roma xảy chân thì Napoli phải thắng các trận còn lại, bắt đầu từ màn so tài trên sân Udinese. Udinese hiện xếp thứ 18 trên bảng xếp hạng với 29 điểm. Họ kém vị trí an toàn của Empoli đúng 2 điểm. Và gặp Napoli lúc này không phải là thích hợp với Udinese. Đầu tiên, Udinese không thắng ở 9 trận gần nhất trên sân nhà. Udinese thua 6 trên 7 trận gần nhất khi gặp Napoli. Trận còn lại thì đôi bên cũng kết thúc với tỷ số hòa. Rõ ràng, Napoli là đối thủ mà Udinese không muốn gặp. Với tình hình hiện tại, có khả năng Napoli sẽ tiếp tục khiến Udinese chôn chân ở nhóm cầm đèn đỏ. Về thông tin lực lượng của cả hai đội tuyển, trận đấu này thì Napoli sẽ vắng Kolinin và Zielinski vì chấn thương. Trong khi đó thì Udinese không thể dùng Perez và Baggio vì treo giò. Bên cạnh đó, họ cũng thiếu đi sự phục vụ của Ehizebe, Silvestre, Gianchi, Thauvin, Nuric, Deulofeu và Ebot. Và đội hình dự kiến ra sân của hai đội tuyển. Udinese dự kiến ra sân với đội hình 3-5-1-1 với Okoi, Christensen, Bizon, Perez, Ehizebe, Zaraga, Wallet, Samazit, Camara, Berey và Luka. Napoli dự kiến ra sân với đội hình 4-3-3 gồm các cầu thủ Meret, Lorenzo, Gramani, Jesus, Mario Rui, Zambo Agusa, Lobotka, Zielinski, Politano, Osimhen và Kravat.